Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ mang đến cho các bạn một món ăn chay độc đáo và vô cùng hấp dẫn. Chả nấm chay với hương vị đậm đà thơm ngon từ các loại nấm kết hợp cùng gia vị tinh tế. Món chả nấm chay không chỉ là một lựa chọn tuyệt vời cho những ai ăn chay mà còn làm phong phú thêm thực đơn gia đình. Hãy cùng mình khám phá cách làm món ăn này ngay bây giờ nha các bạn. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sẽ sơ chế những nguyên liệu này ha. Mình dùng nấm đùi gà để chả mình giòn và ngọt hơn. Các bạn có thể dùng nhiều loại nấm khác nhau như là nấm bào ngư, nấm hương. Mình cắt nhỏ ra và cho vào tô. Mình dùng ở đây là nửa củ cà rốt, bào vỏ và mình cắt nhuyễn ra luôn. Vì thích vị ngọt dai sực sực của nấm mèo nên mình dùng thêm 15 gram nấm mèo, cắt nhuyễn và mình cho vào đây luôn. Thêm một nhánh hành lá. Cuối cùng là đậu hũ. Mình dùng nửa hộp đậu hũ này. Loại này là medium firm, là 250 gram đó các bạn. Cho vào tô và mình bóp nhuyễn, đồng thời hòa trộn vào những nguyên liệu khác luôn. Nêm gia vị cho phần chả được đậm đà hơn gồm có 1 muỗng cà phê bột nêm chay, 1 muỗng cà phê tiêu. Để cho chả của mình được kết dính, mình sẽ trộn vào đây 5 muỗng canh bột mì và 5 muỗng canh bột năng. Nếu không có bột năng thì các bạn có thể sử dụng bột mì thôi cũng được ha. Trộn đều tất cả cho các nguyên liệu và bột mì được hòa trộn vào với nhau. Mình để ở đây nghỉ 15 phút cho các nguyên liệu được thấm gia vị. Bây giờ mình chuẩn bị chảo để chiên nè. Dùng một chảo phẳng. Cho vào đây một chút dầu vừa đủ thôi nha các bạn. Đừng quá nhiều dầu quá sẽ ngấm vào làm cho chả bị rã đó. Đun nóng dầu ăn trong chảo ở lửa vừa. Và mình lấy một lượng nhân vừa phải, nặn thành từng viên tròn hoặc là dẹt tùy theo ý thích. Mình vừa nắn vừa cho vào chiên luôn ha. Khi dầu đã nóng thì mình cho từng viên chả vào chiên. Cho đến khi chả có màu vàng đều như vậy là được rồi nè. Vớt chả ra cho ráo dầu. Rất nhanh mình đã có món chả nấm chay cho bữa cơm gia đình rồi đó các bạn. Mời các bạn cùng thưởng thức qua màn ảnh nhỏ với mình nha. Chả nấm chay bên ngoài vàng giòn hấp dẫn, nhìn không khác gì chả mặn phải không các bạn? Khi cắn vào phần nhân, mình sẽ thấy độ ngọt của các loại nấm và rau củ, độ giòn của nấm mèo nè. Đặc biệt là chả không bị ngấm dầu nha. Ăn rất thanh đạm, dễ ăn và nhiều dinh dưỡng. Bên cạnh đó món ăn này vừa cung cấp chất xơ, vừa cung cấp chất đạm thực vật rất tốt cho sức khỏe. Chả nấm chay rất ngon khi ăn kèm với cơm trắng hoặc là bún tươi. Bạn có thể bày chả nấm chay lên đĩa, thêm một ít rau sống như là xà lách, dưa leo, cà chua để tạo nên một bữa ăn cân bằng và bổ dưỡng. Đừng quên pha một chén nước mắm chay để tăng thêm hương vị cho món ăn nha. Chắc chắn sẽ làm hài lòng tất cả những người ăn chay và mặn luôn. Chúc bạn thành công và thưởng thức món ăn này thật ngon miệng. Hãy theo dõi kênh của mình để cập nhật thêm nhiều công thức nấu ăn thú vị nha các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem video.
Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!